Xin chào các bạn. Trở lại với cái món bánh dùng khoai tây. Lần này thì mình không pha bột, không chiên mà mình lại nướng. Nướng bằng lò thường và cái lò chiên không dầu. Nhìn bánh trên màn hình bạn khó tin rằng đây là khoai tây nướng, phải không các bạn? Bây giờ mình mời các bạn theo dõi mình làm như thế nào nha. Khoai tây thì mình xài 2 củ nhưng mà không có xài hết. 2 củ này mình đem mình gọt vỏ ra, rửa cho sạch, rồi mình cắt vụn nó ra để cho dễ nấu, cho mau chín thôi. Bạn cũng có thể nấu luôn luộc 2 cái củ khoai tây này để nguyên vỏ, rồi sau khi chín rồi mình bóc vỏ ra sau cũng được, cách nào cũng được. Hôm nay thì mình không có luộc. Nếu mà bạn luộc á thì cái khoai tây nó sẽ nhão hơn, và nếu mà mình hấp á thì khoai tây nó khô. Nhưng hôm nay á, thì mình hấp bằng cái nồi Instant Pot. Bạn có thể hấp, mình bỏ thử mà cái này nó không lọt cho nên mình đổi cái khác. Hôm nay á, thì mình hấp với cái nồi Instant Pot này là 7 phút, rồi mình để nó tự cái động, cái valve nó rớt xuống. Mình chọn cái nhiệt độ, mình chọn á, là steam, rồi mình chọn nhiệt độ cao nhất là more. Sau 20 phút nó tự động nó rớt cái valve xuống thì mình lấy ra coi chín, rồi mình dầm nó ra. Có thể là mình cũng không cần dầm ngay từ đầu, mình có thể bỏ cà qua cái rây luôn ngay từ đầu, nhưng mà lần đầu mình tưởng á là mình dầm như vậy là nó đủ nhuyễn, nhưng mà nó không có nhuyễn mịn đều được. Thành ra tạm thời thì mình xài cái dầm khoai tây nên mình dầm nhuyễn ra. Cho vô 20g dầu ăn, tức là 1 muỗng canh với lại 1 muỗng teaspoon. Cho vô tí xíu muối thôi. Mình lúc đó mình cho 1/4 muỗng thì nó hơi mặn. Thành ra làm cách này thì các bạn chỉ cho tí xíu muối là được rồi. Rồi mình trộn cho đều. Chỉ có khoai tây nấu chín, dầu ăn, muối là ra những cái bánh các bạn thấy mình giới thiệu ngay từ đầu đó. Bạn thấy bây giờ nó không có đều á, thành ra mình để sẵn cái ly, mình bọc cái bao bắt bông kem á, hoặc là bạn xài bao thường cũng được. Bạn có cái đuôi để bắt bông kem, cái đuôi tròn á thì mình bỏ vô, còn không á thì không cần gắn đuôi cũng được. Cái này có thể là mình mang bao tay rồi mình bóp bánh ra, mình vò bánh viên ra, nhưng mà hôm nay thì mình bỏ sẵn ở trong cái bao thì mình nặn nó ra thôi. Bạn thấy nấu khô, hấp khô như vậy á thì nó cái bột nó giống như bột nếp luôn á. Không, mình nhìn nó, nếu mà không nói bột khoai tây chín cà nhuyễn là mình thấy nó sao nó giống bột nếp dễ sợ luôn. Bây giờ mình cứ chà từ từ vô thôi. Khi mà hấp khoai á thì mình cũng nhắc lại, tại mình lúc đó mình chưa nói, dĩ nhiên là phải đổ nước rồi mới hấp nha. Mình đổ nước tùy theo cái nồi bạn to nhỏ như thế nào, còn nồi kia thì mình nồi Instant Pot 3 cup á, 3 quart á, mình chỉ bỏ vô cỡ là 1 cốc nước là được. 1 cốc nước hoặc 1,5 cốc. Mình thấy đó, nó dễ giữ chưa? Rồi bây giờ mình dùng cái khay nướng, cái loại mình nửa nó gọi là half á, thì mình đo nó cỡ 43cm x 33cm. Thì mình muốn cho nó dễ, mình lót cái đồ bắt bánh macaron á ở phía dưới. Mình bóp mình rị nó không có nó dứt ra, thành ra phải xách cái cây á đó mà gạt nó xuống. Bạn thấy nó xù xì ốc mít vậy chứ lát nữa mình nướng nó lắng o lên liền à. Chuyện lạ hả? Đây là cũng lần đầu tiên mình làm luôn, thành ra mình cũng không có hình dung được nó như thế nào. Mình sợ, mình thấy thì mình làm rồi sao ra đây mình sợ nướng nó lục cục như vậy á, nhưng mà nướng ra cái nó láng o luôn. Cái miếng giống như miếng vải, có một miếng vải mình mua cái miếng lót á, cái bằng silicone của làm macaron đó, cho kèm thêm 2 cái miếng này để lót nướng bánh. Hết chỗ rồi, còn dư khoai á, còn dư thì lát á mình
sẽ nướng cái air fry để thí nghiệm cho các bạn coi thử là với cái công thức này mình nướng cái lò air fry nó có được hay không. Bây giờ thì mình nướng lò thường, mình mở lò trước là 320 độ F, là tức là hơn 160 độ C, nhưng mà mình cho là 160 độ C đi. Thì bây giờ mình trong khi chờ lò nóng thì mình trang điểm dung nhan của nó lại cho nó đánh phấn đánh son lại cho nó láng cái mặt nó. Tại lúc đầu mình cứ nghĩ là nó sẽ bị xù xì, chứ thực ra bạn gói nha, bỏ vô nướng nha, phải nướng lên lửa thấp là 320 độ F, là mình nướng 40 phút á. Mình để cái khung vô ở ngăn giữa, rồi mình khi mà tới 40 phút mình thấy mặt trên nó còn trắng bóc á, thành ra mình cho nó thêm 5 phút nướng ở trên là broil á, là nướng lên 5 phút nữa. Có một vài cái bị xì thì mình cắt cái xì nó ra cũng tròn à. Đây cái là cái khoai mà còn dư á, mình đem mình bắt lại cho mình bỏ vô bao, mình cũng viên cục lại, mình nướng bằng air fry. Đó, bạn thấy nướng air fry nó xì, tại vì á mình lười biếng, mình không có lấy đồ lót á, cái nó chảy xuống ở dưới, rồi nó xèo qua lò rụt tùm lum hết trơn. Còn mấy cái này đó, kinh chưa, kinh dị chưa, nó giống như con ốc hả, con ốc mà nó lè lưỡi nó bò ra, nó dính ở dưới luôn, gỡ không lên luôn, nhưng mà ăn cũng ok. Ở dưới tại vì mình nướng mình không có lật lại á, ở dưới nó dính lật không được, thành ra chỉ nướng một mặt thôi, mà cũng giòn, mà ở dưới thì mềm, còn cái bên kia thì nó giòn đều trên xuống dưới luôn. Ở dưới cũng nóng, ở trên mình cho broil cho nên ở trên nó hơi nóng, nhưng mà nó nóng vậy cũng ăn cũng được, thì ăn cái vui thôi chứ nó không có ngon. Nó mình chiên với lại pha bột cái công thức trước là cái bánh ăn ghiền luôn. Còn cái này á thì ăn cũng được, làm cho biết thôi, mình thử mình làm cho biết thôi, chứ cũng cái này cũng dựa theo cái công thức của người ta, chứ mình cũng không phải mình sáng chế ra cái công thức này, nhưng mà dựa lên của người ta, nhưng mà mình làm theo cách của mình thôi. Bạn thấy ở phía dưới á, nó vẫn còn cái khoai, còn ở phía trên đó là nó một cái lớp mỏng, gõ cũng kêu cốc cốc như ai thôi. Bạn thấy nó lắng o ha. Lúc đầu mình cắt mình thấy sần sùi thì thấy tưởng là nó sần sùi, nhưng mà ra nó nhìn cũng vui con mắt. Các bạn mà có khoai lang muốn thí nghiệm thử làm cho vui thôi. Còn mình không có biết, mình thích những cái công thức mà không có đường như vậy. Còn không, bạn thấy không, nướng nó lên cái vân ở trong mà nó bung ở trên lên, còn ở dưới vẫn dày y một lớp á. Cái công thức này thì cho những bạn nào mà không có thích ăn đường nhiều á thì rất là hay. Còn nếu mà các bạn thích ăn đường, mình nghĩ bỏ đường vô thì nó cũng cái màu nó còn đẹp hơn nữa. Thôi, công thức mình chia sẻ với các bạn đến đây là xong. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.